Này là nhận về cái tủ của khách về, nó cắm nó không lạnh, đường đi không nóng, đường về không mát. Thì mình sẽ kiểm tra bằng cảm quan. Đây nó có nô xì á. Ok, nô xì à. Đó. Cái da nó còn nhôm. Đó, ok. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn hàn nhôm của cái tủ này, hàn nhôm và sạc ga đó. Ok. Vào đây. Trước khi hàn nhôm thì mình sẽ hàn cái đầu ti vô. Hàn đầu ti vô đây ha. Đây. Đầu ti vô đó. Xì đây nhá. Đây là lốp bị xì á. Mình sẽ vệ sinh trước đi đã. Là que hàn nhôm á.
muốn hàn được chúng ta này, ta sẽ nó vào cái khăn ướt ở dưới đỡ cháy ha. Ta cho vệ sinh cho nó. Nóng lên. Vâng nha. Dạ. Đây là cà phê cà pháo sao? Dạ vâng. Sao để cái máy đây kia đây? Quay phim nữa hả? Đúng rồi. Đang quay phim nữa hả? Dạ. Gắn vậy? Chạy qua lúc nào làm cái này nó bị đứt hả? Nó bị lủng. Và bây giờ mình sẽ hàn, mình phải vệ sinh sạch ha. Rồi mình sẽ hàn. Bắt đầu hàn. Mình sẽ chỉnh nó lại. Đây. Ok. Đây, đã hàn xong á. Hàn như zin. Tí mình sơn vào là hầu như là không có phát hiện ra được. Đây là bao lủng luôn. Rồi. Ok. Bây giờ mình tại vì nó lủng ở dưới nên mình nước nó rất khó vào được bên trong hệ thống lạnh của nó, nên mình bây giờ mình chỉ xả ga thôi. Bây giờ mình sẽ cho nó hút chân không và xả ga ha. Sang chúng ta sẽ lắp đầu ti vào ha. Giờ hút lên không. Lên không xuống áp thấp. Đầu kia để ghim là cái máy hút chân không. Đây là cái máy hút chân không. Đó.
ra khoảng tầm 15 phút ha. Ok, có về sau như là khóa lại. Đây châm nó ít gà nữa ha. Cái này dùng va 134 á. 134. Mình kia xoáy đầu ra để đuổi gió này không bóng này. Ok, cho ra vào trên không. Khóa lại nhá, khóa lại. Mở ra. Máy cho máy chặt. Cho nó hút làm lần nữa cho nó sạch. Mình cho cái hệ thống ống của nó về môi trường chân không hút xuống. Đây nó hút nạp tầm 15 phút nữa ha. Ok ha, mình lại khóa tiếp. Giờ bắt đầu mình sẽ ra ha. Rồi. Máy nha. Có không dịch không ra ha. Đấy mình ra vào ha. Gió rồi mình sẽ sạch nước cho nó, cho vào trước khoảng tầm 20 đấy ha, tại vì cái này dùng ga ít lắm. Cho vào trước vậy. Rồi, ok. Rồi, lên cho nó chặn. Kẹp dòng ha, để cho nó ampe dòng. Bây giờ cho nó chạy. Rồi, ok. Báo về đưa áo huyết đường bản cầu cho Mỹ rồi cá lộc. Mình sẽ cho vào cái tủ ha, cho cái đầu giò vào cái tủ để biết là nó chạy xuống được bao nhiêu độ ha. Kim bây giờ là đang âm này. Chúng ta mình sạc chưa có đủ quá. Kim nó đang âm.
mình cho ga thêm và mình sợ đừng đi nó nóng, được phim nó phải ấm ấm á. Sạc cái này phải từ 0 cho tới 5 thôi. Cho nó cái ga trong cái dây ga này vẫn còn á, tại vì cái bình mình khóa đấy rồi, mình cho nốt ra rồi. Rồi ok. Hồ. Mình sẽ cho cái đầu giò của cái tổ này vào, đầu giò của cái đồng hồ này. Cho nó chạy ổn định như đã ha. Mình cho cái đầu giò này vào trong một cái dàn này của nó ha, xem nó số được bao nhiêu độ ha. Đang 32,4 độ ha. Đó. Chờ xíu. Dòng đang chạy ở 0.4. Đồng hồ kim. Đồng hồ này nó đang khoảng ở đồng hồ ga nó đang khoảng tầm hơn 1 ha. Hơn 1 ha. Khoảng 2 ạ. Ok. Và mình chơi ra cho nó chạy. Đừng đi nóng. Phim đây ha. Đây là cái phim ấm. Đường về mát mát. Đường về ha. Đường đi nó nhỏ, đường về. Đó, ok. Đây. Đó là 32,8 độ. Đồng hồ mình chỉ về hao ha. Nó số được 22,3 độ này. Này nha, đây là có thể là xuống âm được khoảng tầm 20 độ ha. Đồng hồ ga đang ở khoảng 2 á. Đang khoảng 2. Rồi. Ok. Đồng hồ ampere đang ở 0.4. Vậy nó là tiêu chuẩn đấy ha. Như vậy là nó ok, mình chờ cho nó chạy nữa thôi. Rồi 20 độ ha. Rồi. Mối mình hàn đây ha. Mối mình hàn này, cái này chứ mình chơi trà nhám đi với cả mình. Nếu là sơn 200 á, là sơn 200 á, sơn trắng. 19/9 ha. Chạy một xíu đi chắc chạy nửa tiếng nữa nó xuống được 18 đến âm 20 độ. Và có khi còn âm hơn nữa. Ha. Cái này
Để một xíu đi, để một xíu cho nó xuống âm hơn bao nhiêu á. Đây, chạy có 5 phút mà nó đã xuống được 13,8 độ ha. Hôm nay thì mình sẽ cho nó chạy khoảng tầm 1 đến 2 tiếng. Nếu mà đồng hồ kim thì đồng hồ ga nó vẫn giữ như vậy. Mấy cả đồng hồ ampere ấy, nó vẫn cứ chạy 0.4 là ok ha. Ok ha. Đồng vẽ mát, phím ấm, mình đi vậy. Đó, như vậy là ok rồi ha. Như vậy là chạy ok rồi đó. Ok. Đây ra. Rồi, ok. Mình sẽ xoáy ra. Rồi. Mình sẽ xoáy cái này vô. Rồi, ok. Cái này mình để vậy là ok ha. Cho nó chạy thử đi, cho nó đi vệ sinh phân ra. Ok.